Mọi người hãy like, chia sẻ, đăng ký kênh, ủng hộ mình nha, để mình có động lực làm thêm những video cho mọi người xem. Cảm ơn mọi người. Mình không biết tiếng Thụy Điển, mình dùng Google Dịch để mọi người dễ hiểu nha. Chiến tranh Việt Nam. Sau khi Việt Nam giành được độc lập từ Pháp vào năm 1954, đất nước bị chia thành hai phần đang chờ bầu cử tự do, miền Bắc Việt Nam Cộng sản và miền Nam Việt Nam do Mỹ hậu thuẫn. Sau khi lực lượng du kích Cộng sản FNL được thành lập, một cuộc nội chiến nổ ra ở miền Nam Việt Nam. Ở Hoa Kỳ có mối lo ngại rằng một nước Việt Nam thống nhất có thể đồng nghĩa với việc chủ nghĩa cộng sản sẽ lan rộng ra nhiều nước hơn ở Đông Nam Á, do đó Hoa Kỳ tăng cường hỗ trợ quân sự cho miền Nam Việt Nam. Vào đầu năm 1961 có khoảng 1.500 lính Mỹ ở Việt Nam, năm 1968 là gần nửa triệu. Các cuộc biểu tình mạnh mẽ cả ở Hoa Kỳ và thế giới bên ngoài chống lại sự tàn bạo của chiến tranh và tổn thất quân sự lớn đã khiến Hoa Kỳ phải rời Việt Nam vào năm 1973. FNL và Bắc Việt đã đánh bại Nam Việt Nam khi thủ đô Sài Gòn bị chiếm vào năm 1975. Liên Hợp Quốc và Hoa Kỳ sau đó ước tính có khoảng 4 đến 5 triệu người Việt Nam đã chết trong chiến tranh. Gần 60.000 lính Mỹ đã chết ở Việt Nam. Bức tường Berlin từ năm 1946 đến năm 1961, 2,7 triệu người Đông Đức đã trốn sang Tây Đức qua đường biên giới mở ở Berlin. Sự bất mãn với chính phủ và điều kiện sống ở Đông Đức rất lớn. Phần lớn là những người trẻ tuổi và có học thức bỏ trốn. Đông Đức mất cả uy tín lẫn nhân lực quý giá. Giới lãnh đạo Đông Đức quyết định ngăn chặn dòng người tị nạn. Vào đêm 12 đến 13 tháng 8 năm 1961, hơn 10.000 công nhân bắt đầu xây dựng bức tường dài 43 km xuyên qua Berlin. Bức tường Berlin trở thành một trong những biểu tượng mạnh mẽ nhất của chiến tranh lạnh. Nó cản trở sự đi lại tự do của người dân, chia cắt các gia đình và chia rẽ Berlin và Đức trong gần 30 năm.
Chiến tranh Việt Nam. Sau khi Việt Nam giành được độc lập từ Pháp vào năm 1954, đất nước bị chia thành hai phần đang chờ bầu cử tự do, miền Bắc Việt Nam Cộng sản và miền Nam Việt Nam do Mỹ hậu thuẫn. Sau khi lực lượng du kích Cộng sản FNL được thành lập, một cuộc nội chiến nổ ra ở miền Nam Việt Nam. Ở Hoa Kỳ có mối lo ngại rằng một nước Việt Nam thống nhất có thể đồng nghĩa với việc chủ nghĩa cộng sản sẽ lan rộng ra nhiều nước hơn ở Đông Nam Á, do đó Hoa Kỳ tăng cường hỗ trợ quân sự cho miền Nam Việt Nam. Vào đầu năm 1961 có khoảng 1.500 lính Mỹ ở Việt Nam, năm 1968 là gần nửa triệu. Các cuộc biểu tình mạnh mẽ cả ở Hoa Kỳ và thế giới bên ngoài chống lại sự tàn bạo của chiến tranh và tổn thất quân sự lớn đã khiến Hoa Kỳ phải rời Việt Nam vào năm 1973. FNL và Bắc Việt đã đánh bại Nam Việt Nam khi thủ đô Sài Gòn bị chiếm vào năm 1975. Liên Hợp Quốc và Hoa Kỳ sau đó ước tính có khoảng 4 đến 5 triệu người Việt Nam đã chết trong chiến tranh. Gần 60.000 lính Mỹ đã chết ở Việt Nam. Cuộc khủng hoảng tên lửa Cuba. Sau cuộc nội chiến, Fidel Castro lên nắm quyền ở Cuba vào năm 1959. Vì nằm gần Hoa Kỳ nên chế độ cách mạng mới bị coi là một mối đe dọa. Một nỗ lực do Mỹ hậu thuẫn nhằm lật đổ Castro vào năm 1961 đã thất bại. Castro đã yêu cầu và nhận được sự giúp đỡ từ Liên Xô. Nước đã đặt robot trang bị vũ khí hạt nhân ở Cuba để ngăn chặn những nỗ lực tiếp theo nhằm tấn công đất nước. Hoa Kỳ đáp trả bằng cách chặn hoạt động vận chuyển để ngăn các tàu Liên Xô tiếp tục vận chuyển robot. Trong 13 ngày mà các đơn vị hải quân của Hoa Kỳ và Liên Xô đối đầu nhau, một cuộc chiến tranh thế giới thứ ba đã đến gần hơn bao giờ hết. Cuối cùng, cuộc xung đột đã được giải quyết bằng một thỏa thuận, trong đó Liên Xô rút vũ khí hạt nhân và Hoa Kỳ cam kết không bao giờ tấn công Cuba. Ufanie. 68 Crystal Bluehouse Mk2 mặt trời tên lửa đối không để đối phó với mối đe dọa từ máy bay ném bom hạt nhân tầm cao. Không quân Thụy Điển đã quyết định mua tên lửa phòng không Bluehouse Mk2 từ Vương quốc Anh. Phòng không trên bộ chủ yếu là trách nhiệm của quân đội nhưng ở giai đoạn đầu, rõ ràng là các đơn vị máy bay chiến đấu của Thụy Điển cần được bổ sung tên lửa phòng không có khả năng tiếp cận các mục tiêu tốc độ cao ở độ cao lớn. Sứ mệnh trong trường hợp xảy ra chiến tranh và nỗ lực xâm lược Thụy Điển của Liên Xô có nguy cơ đáng kể về việc sử dụng vũ khí hạt nhân. Không quân Thụy Điển bày tỏ lo ngại rằng lực lượng phòng thủ chiến đấu của nước này có thể không hiệu quả trong việc chống lại máy bay ném bom hạt nhân của Liên Xô bay ở tốc độ cao và độ cao lớn. Tên lửa đất đối không Bluehouse tên gọi của Thụy Điển là tên lửa 68 nhằm chống lại mối đe dọa này và tăng cường khả năng phòng không của Thụy Điển. Những tên lửa này dễ dàng duy trì ở trạng thái sẵn sàng cao, có tầm bắn xa và có thể đạt tới độ cao lớn. Tôn trọng và bình đẳng. Trong những năm 1970, ngày càng có nhiều phụ nữ tham gia vào thị trường lao động. Ý tưởng về trách nhiệm chung của cha mẹ và xã hội đối với trẻ em ngày càng lớn. Số lượng các trung tâm chăm sóc ban ngày tăng lên nhanh chóng. Một cái nhìn mới về trẻ em cũng bắt đầu có bước đột phá. Ví dụ,
Điều này được thấy ở các trường học áp dụng các phương pháp giảng dạy ít nghiêm ngặt hơn. Từ năm 1979, đồng tính luyến ái không còn bị coi là bệnh tâm thần nữa. Quốc hội Thụy Điển đã hạ độ tuổi trưởng thành từ 20 xuống 18 tuổi và nhờ đó nhiều công dân có quyền bầu cử hơn. Bất chấp phong trào cánh tả ở Thụy Điển ngày càng phát triển mạnh mẽ, Đảng Dân Chủ Xã hội vẫn thua trong cuộc bầu cử năm 1976. Đảng này đã cai trị đất nước trong 44 năm. Năm 1976, Lagan Omed Betamande Iabeslivet đạo luật đồng quyết định tại nơi làm việc được ban hành. Đạo luật điều chỉnh mối quan hệ giữa người sử dụng lao động và người lao động, đã củng cố vị thế của người lao động. Kết quả của việc này là mọi người đều có thêm một tuần nghỉ có lương tổng cộng là 5 tuần mỗi năm. Ô nhiễm cuộc khủng hoảng dầu mỏ toàn cầu cũng ảnh hưởng đến Thụy Điển, dẫn đến việc cắt giảm xăng dầu. Song song với cuộc khủng hoảng, phong trào bảo vệ môi trường ngày càng có ảnh hưởng lớn. Một số loài động vật hoang dã, ví dụ như chim săn mồi và hải cẩu, đã giảm số lượng do ô nhiễm. Sự phản đối việc mở rộng năng lượng hạt nhân đã diễn ra. Vào đầu những năm 1970, chính quyền Thụy Điển đã có kế hoạch khởi động 24 lò phản ứng hạt nhân. Vấn đề hạt nhân đã được thảo luận sôi nổi và dẫn đến cuộc trưng cầu dân Ý vào năm 1980. Chiến tranh Afghanistan. Liên Xô xâm chiếm Afghanistan vào năm 1979 và nắm quyền kiểm soát thủ đô Kabul của đất nước. Mục đích là để bảo vệ lập trường của chính phủ thân Liên Xô đang bị các nhóm du kích đe dọa. Từ phía Mỹ, cuộc xâm lược được coi là mối đe dọa đối với nguồn tài nguyên dầu mỏ quan trọng ở Vịnh Ba Tư. Thông qua cơ quan cải huấn khác của mình, CIA, Hoa Kỳ đã hỗ trợ vũ khí và huấn luyện cho Perila Mujahedin, người Afghanistan trong cuộc chiến chống lại cuộc xâm lược Mỹ tiến hành ở Việt Nam. Rút lui có nghĩa là mất đi uy tín quân sự một cách không thể chấp nhận được. Liên Hợp Quốc và các nước khác lên án chiến tranh, nhưng việc chiếm đóng vẫn tiếp tục cho đến năm 1988. Dưới sự lãnh đạo của Xem Mikhail Gorbachev, Liên Xô cuối cùng đã quyết định rút quân. Họ mắc kẹt ở một vùng đất nơi các cuộc nội chiến tiếp tục hoành hành. Kết thúc chiến tranh lạnh, thống nhất nước Đức tháng 5 năm 1989, Hungary bất ngờ mở cửa biên giới với Áo, tạo cơ hội cho người Đông Đức du lịch sang Tây Âu. Tình hình chính quyền Đông Đức trở nên bất ổn và sau áp lực lớn, bức tường Berlin, biểu tượng của biên giới bất khả xâm phạm giữa Đông và Tây, được khai trương vào ngày 9 tháng 11. Năm sau, Đức được thống nhất trong một liên minh tiền tệ sau sự chấp thuận của các thế lực chiếm đóng đã có mặt ở nước này kể từ khi Thế chiến thứ hai kết thúc. Một năm sau khi bức tường sụp đổ, Đông và Tây Đức thống nhất thành một bang với Berlin là thủ đô. Tháng 1 năm 1992, Liên Xô chính thức giải thể và chiến tranh lạnh kết thúc.
đổ bức tường Berlin diễn ra vào ngày 9 tháng 11 năm 1989 và là sự kiện quan trọng đánh dấu cuộc kết thúc của chiến tranh lạnh và mở ra kỷ nguyên mới cho Đức và cả châu Âu. Nguyên nhân: bức tường Berlin được xây dựng vào năm 1961 để chia cắt Berlin Đông và Berlin Tây, một biểu tượng rõ ràng của sự chia rẽ giữa các phương thức chính trị. Phương Tây là tự do, phương Đông là cộng sản. Sự kiện chính: vào ngày 9 tháng 11 năm 1989, một số phương tiện truyền thông Đông Đức không chính thức thông báo rằng người dân được phép đi qua biên giới. Sự kiện này thu hút hàng ngàn người Đông Đức đến bức tường, và với áp lực từ người dân và sự không kiềm chế của lính gác biên giới, cuối cùng tường đã bị mở cửa. Hậu quả: sự kiện này không chỉ mở cửa cho việc thống nhất Đức mà còn kích thích các biến đổi chính trị lớn tại châu Âu Đông, dẫn đến sự sụp đổ của Liên Xô và sự tan rã của khối cộng sản. Hậu quả lớn hơn: sụp đổ bức tường Berlin mở ra một kỷ nguyên mới cho châu Âu, đánh dấu sự kết thúc của chiến tranh lạnh và khởi đầu cho quá trình thống nhất châu Âu. Sự kiện này không chỉ có ý nghĩa lịch sử mà còn mang lại hy vọng và tự do cho hàng triệu người Đức và châu Âu. Chiến tranh lạnh trong những năm 1980, thập niên 1980 chứng kiến sự khởi đầu đầy kịch tính dưới hình thức Liên Xô xâm lược Afghanistan. Chính phủ Hoa Kỳ lo ngại rằng cuộc xâm lược là một bước tiếp cận Vịnh Ba Tư và các nguồn tài nguyên dầu mỏ quan trọng ở đó. Vì lý do này, sự hợp tác giữa các siêu cường đã đạt được động lực. Bất chấp mọi hiệp ước giải trừ quân bị, Ronald Reagan chống cộng mạnh mẽ đã trở thành Tổng thống Hoa Kỳ. Ở Tây Âu, NATO đã triển khai tên lửa hành trình với sức mạnh vươn tới tất cả các thành phố lớn ở phía Tây Liên Xô. Có những vấn đề trong nền kinh tế cuối cùng đã khiến Liên Xô sụp đổ. Việc duy trì tốc độ với Hoa Kỳ trong cuộc chạy đua vũ trang đã trở nên không bền vững về mặt kinh tế. Bức tường Berlin được mở ra trong niềm hân hoan năm 1989, biểu tượng cho sự kết thúc của chiến tranh lạnh. Vài năm sau Liên Xô tan rã, những tàu ngầm nước ngoài và giải thiết về JAS-39 Gripen vào mùa thu năm 1981, một tàu ngầm Liên Xô mắc cạn trong khu vực hạn chế quân sự thuộc quần đảo Kaukruna ở phía đông nam Thụy Điển. Một số trường hợp nhìn thấy có thể được hiểu là tàu ngầm từ một quốc gia khác trong vùng biển Thụy Điển đã được báo cáo trong những năm sau đó. Mối quan hệ giữa Thụy Điển và Liên Xô rơi vào khủng hoảng. Khả năng của các lực lượng vũ trang là chủ đề được thảo luận sôi nổi. Ngân sách quốc phòng đã được tăng lên, đặc biệt là phần đóng góp của Hải quân. Ngoài ra, Riksdag của Thụy Điển đã quyết định đầu tư vào sản xuất máy bay chiến đấu đa năng JAS vào năm 1982. Loại máy bay này có thể được triển khai trong các vai trò săn bắn, tấn công và trinh sát. JAS là từ viết tắt của truy đuổi, tấn công và trinh sát trong tiếng Thụy Điển, săn bắn, tấn công và trinh sát. Nỗi sợ hãi về những điều chưa biết. Trong những năm 1980, những người tị nạn đã đến Thụy Điển theo từng đợt. Số lượng trại tị nạn tăng lên và thời gian chờ đợi quyết định tị nạn tăng lên. Sự thù địch với người nước ngoài ngày càng gia tăng, dẫn đến việc các đảng phái Thụy Điển lấy vấn đề nhập cư làm chủ đề chính. Cái chết đầu tiên ở Thụy Điển do bệnh suy giảm miễn dịch AIDS xảy ra vào năm 1983. Loại virus lây lan căn bệnh này, HTLV-3 hay HIV, được xác định vào năm 1983. Ban đầu, quan điểm cho rằng chỉ những người đồng tính nam và những người tiêm trích ma túy mới có thể mắc bệnh AIDS. Điều này khiến những người này đặc biệt dễ bị tổn thương trước thành kiến và bị ngược đãi.
Lực lượng không quân Thụy Điển năm 1990 đến năm 2010. Không quân Thụy Điển tổ chức và huấn luyện các đơn vị dù căn cứ không quân cũng như các đơn vị chỉ huy và kiểm soát trong ngành hàng không quân sự của Thụy Điển. Các đơn vị này được tổ chức cho một nhiệm vụ cụ thể trong chiến tranh hoặc hòa bình, duy trì trạng thái sẵn sàng thường trực để bảo vệ biên giới Thụy Điển. Họ cũng phải sẵn sàng tham gia các hoạt động quân sự ở các nước khác. Công việc yêu cầu các loại máy bay khác nhau, máy bay và trực thăng với công suất và trang bị khác nhau tùy thuộc vào vai trò chúng thực hiện. Nhân viên và trang thiết bị của các đơn vị được phân chia cho các đơn vị khác nhau của không quân. Linh hoạt hơn và quốc tế an toàn hơn. Những thay đổi lớn đã diễn ra trong nền quốc phòng của Thụy Điển trong 2 thập kỷ sau khi bức tường Berlin và Liên Xô sụp đổ. Theo thời gian, nhận thức ngày càng tăng rằng Thụy Điển giờ đây đã an toàn hơn và không còn có nguy cơ bị tấn công bởi một cường quốc nước ngoài. Hầu hết mọi người đều coi chiến tranh lạnh đã kết thúc và đây là một trong những lý do khiến người ta chi ít tiền hơn cho quốc phòng. Cơ bản của điều này là ý tưởng rằng với sự phối hợp tốt hơn, tăng tính linh hoạt và sự hỗ trợ của hệ thống kỹ thuật, hàng phòng ngự của Thụy Điển có thể trở nên linh hoạt hơn. Hợp tác với các tổ chức quốc tế vì hòa bình là một điểm khởi đầu quan trọng khác và ngày càng trở nên quan trọng sau khi Thụy Điển gia nhập Liên minh châu Âu vào năm 1995. Vai trò của các đơn vị quân đội bao gồm các hoạt động bảo vệ trong xã hội dân sự và từ năm 2007 còn ứng phó với chủ nghĩa khủng bố hoặc phá hoại. Lực lượng vũ trụ Thụy Điển hôm nay, chức năng chính của lực lượng vũ trang là bảo vệ Thụy Điển bằng các hoạt động quân sự trong nước và quốc tế. Một yếu tố quan trọng khác là hợp tác với các cơ quan chức năng khác để ứng phó với các loại mối đe dọa khác đối với xã hội của chúng ta. Lực lượng vũ trang Thụy Điển bao gồm lục quân, hải quân và không quân, có sự hợp tác cao độ giữa 3 chi nhánh và với tổ chức tình nguyện Home Guard. Công việc của các tổ chức tình nguyện là rất quan trọng trong công tác quốc phòng. Ngoài lực lượng bảo vệ nhà, các tổ chức bao gồm Cơ quan Phòng vệ Tình nguyện Phụ nữ Thụy Điển, Hiệp hội Bảo vệ Dân sự Thụy Điển, Liên đoàn Quốc gia các hiệp hội không quân Thụy Điển, Quân đoàn Không quân Tình nguyện, Hiệp hội Sao xanh Thụy Điển, Hiệp hội Chó lao động Thụy Điển, Hiệp hội Đào tạo Quốc phòng. Nghiệp vụ quân đội rừng trong năm 2010 cạnh tranh tăng cạnh về tài nguyên tự nhiên, phần lớn trang thiết bị trong lực lượng vũ trang đã cũ và lỗi thời, đặc biệt là trong quân đội. Lực lượng không quân được trang bị tương đối tốt, đặc biệt là nhờ những khoản đầu tư lớn vào JAS-39 Gripen. Cân bằng ngân sách là một việc khó khăn và ngay từ đầu những năm 1990, đã có ít lính nghĩa vụ được đào tạo hơn. Chế độ nghĩa vụ quân sự bắt buộc được thiết lập vào năm 1901 đã bị tạm dừng vào năm 2010. Trọng tâm chuyển sang đào tạo những người thể hiện sự quan tâm đến các vai trò và hy vọng kinh nghiệm cũng như kỹ năng của họ có thể được giữ lại trong lực lượng vũ trang. Một tiêu chí để tuyển dụng là sẵn sàng tham gia các hoạt động quốc tế nếu được yêu cầu. Vào ngày 11 tháng 9 năm 2001, 2 chiếc máy bay bị cướp đã bay vào trung tâm thương mại thế giới ở New York. Tòa tháp đôi bốc cháy và sụp đổ. Sáng cùng ngày, một chiếc máy bay bị cướp khác đã đâm vào lầu 5 góc trụ sở Bộ Quốc phòng Mỹ ở Washington. Chiếc máy bay bị cướp thứ tư đã bị rơi ở Pennsylvania sau khi hành khách khống chế được bọn không tặc. Gần 3.000 người từ 90 quốc gia khác nhau đã chết. Các cuộc tấn công gây sốc và đau buồn, đồng thời làm tăng thêm sự ngờ vực. Tổ chức khủng bố Hồi giáo Al-Qaeda đứng đằng sau vụ tấn công. Cuộc chiến chống khủng bố toàn cầu có sự tham gia của Hoa Kỳ và một số đồng minh trên toàn thế giới, bắt đầu sau sự kiện ngày 11 tháng 9. Vào tháng 10, lực lượng Mỹ đã phát động một chiến dịch ở Afghanistan nhằm lật đổ Taliban, lực lượng đang che chở cho thủ lĩnh Al-Qaeda Osama Bin Laden.
Một thế giới thu hẹp lại không chỉ biên giới giữa các quốc gia được mở ra sau sự thống nhất giữa Berlin và Đức năm 1990 và sự tan rã của Liên Xô năm 1991. Sự phát triển kỹ thuật số còn đưa mọi người đến gần nhau hơn khi điện thoại di động và máy tính gia đình trở nên phổ biến hơn. Phải chăng trong những năm 1990, một tin nhắn có thể được gửi từ nơi này đến nơi khác trên thế giới trong một giây, qua điện thoại hoặc email? Wikipedia được ra mắt vào năm 2001 cho phép mọi người chia sẻ kiến thức của mình. Facebook được thành lập vào năm 2004 và những ai muốn chia sẻ nhiều hơn có thể làm điều đó trên blog của riêng họ. Công nghệ mới còn đưa hiện thực chiến tranh đến gần hơn. Khi hãng thông tấn CNN của Mỹ phát sóng trực tiếp về các cuộc chiến ở Kuwait và Iraq, bạn đã gửi tốt hơn để có nhiều hơn nhưng chênh lệch lớn bất chấp sự khác biệt lớn giữa các nước giàu và nghèo. Nhiều người đã nhận thấy mức sống của họ được cải thiện vào cuối thế kỷ 20 và đầu thế kỷ 21, tuổi thọ trung bình tăng, thu nhập cũng tăng, trong khi tỷ lệ nghèo giảm. Từ năm 2008, phần lớn dân số toàn cầu sống ở khu vực thành thị. Một tỷ lệ lớn dân số ở các nước nghèo cuối cùng phải sống ở các khu ổ chuột nhanh chóng mọc lên như nấm ở ngoại ô các thị trấn và thành phố. Châu Phi và châu Á chứng kiến quá trình đô thị hóa mạnh mẽ nhất. Từ những năm đầu của thập kỷ 1990 đến cuối thập kỷ 2000, công nghệ di động và thiết bị điện tử tiến hóa rất nhanh. Điện thoại di động bắt đầu từ những chiếc điện thoại cầm tay cồng kềnh và có hạn chức năng, các mô hình tiến bộ với kích thước nhỏ gọn hơn, màn hình màu sắc và tính năng như tin nhắn văn bản, trình duyệt web cơ bản. Và cuối cùng là các ứng dụng như email và trò chơi. Máy ảnh và máy quay video kỹ thuật số, công nghệ đã chuyển từ máy ảnh phim truyền thống sang máy ảnh kỹ thuật số với độ phân giải ngày càng cao. Khả năng ghi video và khả năng lưu trữ trực tiếp trên thẻ nhớ. Máy nghe nhạc từ các máy Walkman cơ động, công nghệ đã phát triển với iPod và các thiết bị MP3 khác. Chúng có dung lượng lưu trữ lớn hơn, chất lượng âm thanh tốt hơn và khả năng quản lý âm nhạc thông qua các giao diện người dùng thân thiện hơn. Máy ghi âm và phát video. Công nghệ kỹ thuật số đã cho phép các thiết bị ghi âm và phát video với chất lượng cao. Từ máy ghi âm di động cho đến các thiết bị ghi video như máy quay số hoặc máy chụp video tích hợp trong điện thoại di động. Trong thời kỳ này, sự phát triển của các thiết bị điện tử di động đã đánh dấu một bước tiến quan trọng trong việc tích hợp nhiều chức năng vào các thiết bị nhỏ gọn, mang lại sự thuận tiện và linh hoạt cho người sử dụng. GeForce Gripen có thể quay với lực lên đến 9 giờ, có nghĩa là phi công có thể chịu một lực gia tốc lên tới 9 lần lực hấp dẫn. Do đó, phi công phải có bộ đồ để bảo vệ khỏi những lực này. Hệ thống bộ đồ bay của Gripen bao gồm một bộ đồ G có chức năng ngăn máu đẩy vào chân khi tải trọng G cao và một hệ thống quá áp cũng được điều chỉnh bởi lực G. Hệ thống anti-G. Sau hệ thống anti-G suit là một bộ đồ có các tính năng đặc biệt giúp bảo vệ phi công trong suốt chuyến bay. Một trong những chức năng quan trọng nhất của bộ đồ là chống lại tác động của lực G, lực hấp dẫn mà phi công phải chịu trong suốt chuyến bay. Khi cơ thể con người chịu tác dụng của lực G cao, máu sẽ dồn xuống chân, lực G dương, hoặc bị đẩy lên phía đầu, lực G âm. Bộ đồ chống G chống lại tác dụng này bằng cách thắt chặt và nén cơ thể, do đó hạn chế lưu lượng máu. Bộ đồ được làm bằng vật liệu chống cháy và cũng có khả năng tự dập tắt. Nếu phi công phải hạ cánh xuống nước,
Bộ đồ này không thấm nước và bảo vệ khỏi tình trạng hạ thân nhiệt và có tính năng bảo vệ hướng Tây. Hệ thống trang phục được tài trợ bởi lực lượng vũ trang Thụy Điển và Pháp. JAS-39 Gripen là một máy bay tiêm kích đa năng của Thụy Điển, sản xuất bởi hãng Saab. Phiên bản JAS-39B là phiên bản huấn luyện kép Twin Seat của Gripen, chức năng chính. Gripen được thiết kế để thực hiện nhiều nhiệm vụ từ chiến đấu không gian đến trinh sát và hỗ trợ không quân. Hiệu suất với khả năng tốc độ cao, khả năng maneuver tốt và khả năng bay ở độ cao cao. Gripen có thể thích ứng với nhiều loại môi trường chiến đấu. Công nghệ được trang bị các hệ thống điện tử tiên tiến, vũ khí hiện đại và bộ điều khiển bay linh hoạt. JAS-39B có khả năng hoạt động hiệu quả và linh hoạt trong nhiều tình huống. Phiên bản kép JAS-39B là phiên bản có 2 ghế, dành cho việc huấn luyện hoặc thực hiện nhiệm vụ với phi công và hỗ trợ. Sự linh hoạt và chi phí thấp. Một trong những điểm mạnh của Gripen là khả năng linh hoạt trong vận hành và chi phí bảo dưỡng thấp, giúp cho việc sử dụng và bảo trì trở nên hiệu quả hơn đối với các quốc gia sử dụng nó. Tóm lại, JAS-39B Gripen là một máy bay tiêm kích đa năng linh hoạt, có khả năng thực hiện nhiều nhiệm vụ trong không gian chiến đấu với hiệu suất và chi phí khai thác tốt. Nhân viên thêm việc cắt giảm quốc phòng bắt đầu từ những năm 1960 và 1970 tiếp tục diễn ra vào đầu những năm 1980. Số lượng nhân viên giảm. Mặc dù những phụ nữ thực hiện nghĩa vụ quân sự lần đầu tiên có thể theo đuổi sự nghiệp quân sự, thay vào đó, kinh phí được phân bổ nhiều hơn cho vật liệu. Quốc hội Thụy Điển quyết định đầu tư phát triển máy bay chiến đấu mới, JAS-39 Gripen. Máy bay đa chức năng mới sẽ có thể chuyển đổi giữa các máy bay chiến đấu, vai trò tấn công và trinh sát trong chuyến bay. Năm 1981, tàu ngầm Liên Xô được trang bị vũ khí hạt nhân U-137 mắc cạn tại khu vực hạn chế quân sự thuộc quần đảo Cao Kruna. Thập kỷ này được đặc trưng bởi các cuộc tìm kiếm rộng rãi các tàu ngầm nước ngoài ở vùng biển Thụy Điển. Điều này dẫn đến ngân sách quốc phòng được tăng lên vào cuối những năm 1980, đặc biệt là cho hải quân và Máy bay SKP-9A MBB là một loại trực thăng quân sự của Thụy Điển, được chế tạo bởi hãng MBB Messerschmitt Bonncock Blohm và sử dụng để thực hiện nhiều nhiệm vụ chức năng chính. Được sử dụng trong quân đội Thụy Điển, SKP-9A được thiết kế để thực hiện nhiệm vụ vận chuyển quân sự, cứu hộ, trinh sát và hỗ trợ các hoạt động quân sự khác. Hiệu suất là một trực thăng nhỏ gọn, nhanh nhẹn và linh hoạt. Bo 105 CB3 có khả năng di chuyển linh hoạt trong môi trường địa hình đa dạng. Công nghệ được trang bị các thiết bị điện tử tiên tiến. Bo 105 CB3 cung cấp khả năng vận hành đáng tin cậy trong các tình huống khác nhau. Sự đa dụng, máy bay này có thể thực hiện nhiều nhiệm vụ khác nhau từ vận chuyển quân sự, hỗ trợ y tế đến hoạt động trinh sát và giám sát. Đặc điểm kỹ thuật SKP-9A Bo 105 CB3 có thể vận tốc lên đến khoảng 270 km/h, sức nâng có thể đạt đến 1.400 kg và khả năng bay trong thời gian dài. Tóm lại, SKP-9A MBB Bo 105 CB3 là một loại trực thăng linh hoạt đa dụng được sử dụng rộng rãi trong quân đội Thụy Điển để thực hiện nhiều nhiệm vụ quân sự và hỗ trợ.
Mọi người hãy like, chia sẻ, đăng ký kênh, ủng hộ mình nha, để mình có động lực làm thêm những video cho mọi người xem. Cảm ơn mọi người.